đón mời các bác đến với lại Tam Đảo quê em. Tam Đảo quê em rất là đông luôn. Bắt đầu muốn nghỉ mát thì về đây ạ. Khí hậu thì chắc chắn là quá mát mẻ. Mát mẻ quanh năm. Chàng trai của bố dê nào. Dê bố đi. Chơi đi con.